Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ về bản cập nhật lớn 13.0 của WordPress. Mục tiêu chính là xem xét kỹ lưỡng những thay đổi quan trọng nhất, xem chúng nó ảnh hưởng thế nào đến cách chơi thường ngày của chúng ta. Nào là chiến trường Hawaii mới toanh này, rồi các chế độ chơi, sĩ quan mới, ôi nhiều thứ lắm. Bản cập nhật này có vẻ nóng thật sự đấy. Vâng, đúng thế đấy. Lướt qua danh sách thay đổi thì tôi thấy có rất nhiều điểm đáng để mình mổ xẻ. Không chỉ là thêm cái này cái kia đâu, mà có những cơ chế mới, nó có thể làm thay đổi cả cách chúng ta tư duy chiến thuật trong WordPress ấy chứ. Phải xem xét kỹ tác động thực sự của nó là gì mới được. Ok, vậy thì mình vào việc luôn nhỉ. Bắt đầu với cái được mong chờ nhất đi. Bản đồ chinh phạt mới. Hawaii, nghe tên thôi đã thấy nhiệt đới rồi. Có gì khác biệt lớn ở bản đồ này vậy ạ? Cái điểm nhanh chính ấy là nó có các cái gọi là vùng giao tranh đặc biệt. Ví dụ như là cánh đồng dung nham này, hay là vùng nước ô nhiễm. Nhưng mà cái thực sự làm thay đổi cuộc chơi ấy chính là cái quy tắc cốt lõi của nó. Trong mấy cái vùng này này, người chơi không thể xây dựng hay là di rời căn cứ của mình. Các công trình khác cũng thế luôn. Chỉ có thể điều quân vào để đánh nhau thôi. Khoan chờ chút đã, không xây được căn cứ hay công trình phòng thủ á? Ở ngay khu vực giao tranh ư? Ồ, cái này nghe khác biệt hẳn so với kiểu xây thành đắp lũy phòng thủ cố định thông thường rồi. Thế ý nghĩa chiến lược của việc này là gì ạ? Thì nó buộc các liên minh phải thay đổi hẳn cách nghĩ đi. Thay vì kiểu xây lô cốt rồi ngồi thủ nhà. Giờ đây chiến thắng ở mấy vùng đó phụ thuộc hoàn toàn vào sức mạnh quân sự cơ động. Khả năng điều quân rồi giao tranh trực tiếp mới là quan trọng. Mấy cái cứ điểm đặc biệt như nhà máy xử lý dung nham hay trạm xử lý nước thải giờ thành điểm nóng thực sự luôn. Em hiểu rồi. Và hình như cơ chế chiếm mấy cái cứ điểm này cũng mới lạ phải không? Kiểu như không phải cứ cắm cờ là xong. Chính xác. Mấy cái cứ điểm này nó sẽ mở ra định kỳ để mọi người vào tranh đoạt. Liên minh nào mà có nhiều đạo quân nhất đang đứng ở trong khu vực đó thì sẽ tích lũy được điểm chiếm lĩnh. Khi hết thời gian tranh đoạt ấy, liên minh nào có điểm cao nhất mới thực sự kiểm soát được công trình. Cái này nó tạo ra các cuộc đụng độ liên tục, buộc các bên phải tính toán kỹ thời điểm nào nên tập trung quân lực vào. Chứ không thể chỉ cắm cờ một cái rồi rút về được. Nó làm cho việc kiểm soát khu vực trở nên năng động hơn và tốn kém tài nguyên hơn nhiều. Nghe thôi đã thấy hỗn loạn và kịch tính rồi đấy. Bên cạnh đó em thấy còn có tính năng tổng kết giữa kỳ nữa. Tính năng này hoạt động thế nào và nó ảnh hưởng đến chinh phạt ra sao ạ? Đây là một cái hệ thống xếp hạng định kỳ. Nó chạy ngay trong giai đoạn chiến dịch luôn. Các liên minh sẽ được xếp hạng, chủ yếu là dựa trên điểm thống trị, tức là cái điểm mà mình kiếm được khi chiếm cứ điểm ấy, và sẽ bị mất đi nếu bị đối phương chiếm lại. Nếu mà bằng điểm nhau thì danh vọng sẽ là yếu tố phụ để xếp hạng. Vậy phần thưởng là gì? Mình cố gắng xếp hạng cao để làm gì? Sau mỗi đợt đồng kết như vậy, liên minh sẽ nhận được 2 loại thưởng. Thứ nhất là vật phẩm, cái này thì được tích lũy lại và nhận vào cuối giai đoạn chinh phạt. Thứ hai, và cái này có lẽ thú vị hơn này, là bùa lợi. Thủ lĩnh sẽ được chọn một trong 3 cái bùa lợi ngẫu nhiên. Nó có các cấp đồng, bạc, vàng. Và cái bùa lợi này sẽ có hiệu lực suốt cả giai đoạn còn lại luôn. Cái điểm hay ở đây là nó có sự đánh đổi. Hạng càng cao thì vật phẩm nhận được càng xịn, nhưng mà cái bổ lợi ngẫu nhiên ấy lại có thể rơi vào cấp thấp hơn. Ví dụ chỉ là đồng thôi chẳng hạn. Ra thế. Đúng rồi, cái này nó tạo ra một lớp chiến lược metagame khá hay. Liệu mình muốn phần thưởng ngay lập tức hay là muốn lợi thế lâu dài hơn? Thật là thú vị đấy chứ. Còn cái sổ tay chiến tranh nhiệt đới nữa, nghe nói là nó mang lại các chỉ số chiến trường độc đáo à? Có vẻ như Hawaii đúng là một môi trường chiến đấu hoàn toàn mới, phải làm quen lại từ đầu rồi. Cho bản đồ này thôi. Mục đích là để khuyến khích người chơi khám phá và thích nghi với các quy tắc mới của nó. Ngoài chiến trường mới ra, thì bản cập nhật này cũng mang đến những thử thách cá nhân có vẻ căng thẳng hơn. Em thấy nổi bật nhất là chế độ tấn công dữ dội trong cái chiến dịch bắt gián điệp. Chế độ này nghe tên thôi đã thấy không dành cho người mới rồi, phải không ạ? Chính xác. Nó chỉ mở sau khi server đã hoạt động được 120 ngày cơ. Và mục tiêu chính là tấn công cái pháo đài quạ đen để gây ra lượng sát thương tối đa có thể. Nó khác với chế độ thường là ở chỗ này mình có 5 lượt thử miễn phí, không tốn năng lượng gì cả. Vậy điểm đặc biệt của chế độ này là gì ạ? Chỉ đơn giản là vào đánh boss thôi sao? Không hẳn là chỉ có thể. Trước hết nhé, người chơi phải thiết lập đội hình gồm lục quân và không quân. Hải quân thì hiện tại chưa hỗ trợ chế độ này. Điểm quan trọng là nó không có giới hạn về sau đơn vị hay là cấp tường thành. Điều này tạo ra một sân chơi khá công bằng về mặt chỉ số gốc. Tuy nhiên, sẽ có một số chiến thuật bị vô hiệu hóa, chủ yếu là mấy cái liên quan đến căn cứ hoặc là một số sĩ quan nhất định.
À, tức là mình phải tập trung hoàn toàn vào sức mạnh của đơn vị và cách phối hợp đội hình. Đúng thế. Mục tiêu là phải tối đa hóa sát thương gây ra cho pháo đài trong vòng 60 giây hoặc là cho đến khi mình hết quân. Lính trong chế độ này thì được nâng cấp tối đa sẵn rồi, không cần huấn luyện gì thêm. Cái pháo đài thì nó sẽ tự nâng cấp tăng độ khó lên liên tục mỗi khi bị mình hạ hết HP. Người chơi còn có thể sử dụng các vật phẩm bổ lợi tạm thời nữa để tăng các chỉ số quan trọng như là hỏa lực, HP hay là tốc độ hành quân chẳng hạn. Vậy thì, thực chất đây là một bài kiểm tra về khả năng tối ưu hóa đội hình của người chơi. Phải chọn đúng sĩ quan, sử dụng chiến thuật, bùa lợi hợp lý để dồn sát thương trong thời gian ngắn nhất có thể. Chính xác luôn, nó không chỉ kiểm tra sức mạnh đơn vị đâu, mà còn kiểm tra cả sự hiểu biết sâu sắc về cơ chế game nữa, về cách kết hợp các yếu tố lại với nhau để đạt hiệu quả cao nhất ấy. Cái bảng xếp hạng sát thương chắc chắn sẽ là nơi thể hiện rõ kỹ năng của người chơi rồi. Phần thưởng thì cũng tương xứng lắm. Có thưởng khi hạ gục lần đầu mỗi cấp này, rồi thưởng theo mốc cấp độ đạt được, và cả thưởng xếp hạng vào cuối sự kiện nữa. Nghe có vẻ là một cách khá hay để thử nghiệm các đội hình mới mà không sự ảnh hưởng đến tài nguyên chính của mình nhỉ? Bên cạnh cái chế độ căng thẳng này, em thấy còn có cả một chuỗi sự kiện lớn mang tên là viên năng lách tách nữa. Đúng rồi, đây là một chuỗi sự kiện khá là đa dạng, có vẻ sẽ kéo dài và bao gồm nhiều hoạt động khác nhau lắm. Mình có thể tóm gọn lại thành mấy loại chính như thế này. Thứ nhất là hoạt động rút thưởng kiểu gacha, gọi là viên nang lách tách. Mình dùng vật phẩm sự kiện để rút nang, nhận thưởng và vé may mắn để đổi đồ trong cửa hàng riêng. Thứ hai là làm nhiệm vụ hàng ngày hoặc hàng tuần, gọi là hành trình ma quái để nhận thưởng. Thứ ba là các ưu đãi mua sắm, kiểu như thính thả bất ngờ, mua gói này thì mở khóa thưởng miễn phí của gói kia. Thứ tư là giới thiệu các vật phẩm trang trí mới, đặc biệt là skin. Trong phòng trưng bày huyền thoại có skin căn cứ bữa tiệc ma ám và skin hải quân đầu tiên là lưỡi dao thủy thủ. Skin hải quân đầu tiên luôn à? Hay đấy! Đúng rồi. Rồi còn có mục tiêu cộng đồng nữa, gọi là quỹ chiến thắng. Tất cả người chơi cùng đóng góp qua các hoạt động để mở khóa các mốc thưởng chung lớn. Cuối cùng là một vài mini game nhỏ để thử vận may hoặc tốc độ, như là ngôi sao may mắn hay đập bánh kem. Một chuỗi sự kiện khá là dày đặc và phong phú đấy. Mục đích có lẽ là để giữ chân người chơi và tạo không khí lễ hội trong game, đúng không ạ? Mà em thấy hình như cũng có yếu tố thương mại hóa khá rõ ràng trong này. Chắc chắn rồi. Các sự kiện kiểu này thường là sự kết hợp giữa việc tạo hoạt động cho người chơi F2P, chơi miễn phí, và tạo cơ hội chi tiêu cho những ai muốn có lợi thế, hoặc là sở hữu các vật phẩm độc quyền. Nó tạo động lực cho mọi đối tượng người chơi tham gia. Vâng, một điểm đáng chú ý khác mà em thấy trong ghi chú là tính năng đẩy mạnh tấn công. Nghe tên khá là kiêu. Nó hoạt động như thế nào ạ? Cái này là một cơ chế hỗ trợ thôi. Nó được kích hoạt trong giai đoạn ghép cặp của chính phạt ấy. Nhưng mà chỉ dành cho các liên minh bị hệ thống đánh giá là yếu thế hơn đáng kể so với đối thủ của họ thôi. Về cơ bản thì nó cung cấp một số lợi thế nhất định để giúp các liên minh yếu hơn có thể cạnh tranh tốt hơn một chút. Vậy là một nỗ lực để cân bằng lại chiến trường, tránh tình trạng cá lớn nuốt cá bé diễn ra quá nhanh chóng. Mục tiêu chính là như vậy, giúp duy trì tính cạnh tranh của chiến trường và cũng là để giữ chân người chơi ở lại các liên minh đang gặp khó khăn. Tuy nhiên, mình cũng cần phải xem xét xem liệu nó có thực sự đủ hiệu quả để cân bằng cán cân sức mạnh hay không, hay là nó chỉ là một sự hỗ trợ tạm thời thôi. Và cũng cần nhớ là không phải liên minh yếu nào cũng sẽ nhận được hỗ trợ này đâu nha, nó còn phụ thuộc vào đánh giá của hệ thống nữa. Vâng, hy vọng là nó sẽ phát huy tác dụng tốt. Và tất nhiên rồi, cái phần mà chắc là nhiều người chơi mong đợi nhất, sĩ quan mới, lần này chúng ta có những ai mới ạ? Có hai gương mặt mới rất đáng chú ý đấy. Đầu tiên là dâu kém Duke Baird, đây là một sĩ quan máy bay ném bom. Máy bay ném bom, nghe thôi đã thấy uy lực rồi. Ông sĩ quan này có gì đặc biệt ạ? Kỹ năng chủ động của ông ta là đôi cánh búa tạ, khá là mạnh. Nó ném bom gây sát thương kỹ năng tới 2 lần, và còn có hiệu ứng cầm chân mục tiêu trong vài giây nữa. Có cả khống chế à? Đúng rồi. Các kỹ năng bị động thì tập trung vào việc tăng cường sát thương và khả năng chống chịu cho đơn vị. Điểm đặc biệt là khi mà ông ta đạt 5 sao ấy, kỹ năng chủ động sẽ được nâng cấp lên. Nó không chỉ gây sát thương chính và cầm chân nữa, mà còn gây thêm sát thương lan, AoE ra các mục tiêu xung quanh. Vừa có khống chế cứng là cầm chân, lại vừa có sát thương lan từ không quân. Cái này có thể thay đổi cục diện giao tranh ghê đấy nhở? Cách chiêu mộ ông ta có khó không ạ? Cách chiêu mộ thì khá là dễ tiếp cận. Chỉ cần nâng cấp bất kỳ một đơn vị không quân nào lên cấp 80 là được. Về vai trò ấy, Duke Baird không chỉ là một cỗ máy gây sát thương từ trên trời đâu, mà cái khả năng cầm chân và gây sát thương lan khiến ông ta trở thành một công cụ kiểm soát chiến trường rất hiệu quả. Rất có tiềm năng trong các chiến thuật tấn công phủ đầu hoặc là phá rối đội hình địch. Đặc biệt là hữu dụng trong mấy cái vùng giao tranh bị hạn chế xây dựng của Hawaii ấy, nơi mà mình không thể xây công trình cố định được. Đúng là một sĩ quan không quân rất đáng gầm. Thế còn người thứ hai thì sao ạ?
Người thứ hai là thiên thần thép Elif Demir. Đây là một sĩ quan pháo binh. Cô ấy cũng có một bộ kỹ năng rất là thú vị. Demir này có điểm gì nổi bật hơn không? Điểm mạnh nhất của Elif Demir thể hiện rõ nhất khi mà đạo quân của cô ấy đang đồn trú trong một công trình nào đó. Kỹ năng chủ động pháo kích kẹp nòng thì gây sát thương đơn mục tiêu thôi, nhưng nếu đang đồn trú ấy, thì sát thương sẽ tăng vọt lên và còn chia sẻ một phần sát thương đó sang mục tiêu địch đứng gần nữa. Ồ, Các kỹ năng bị động của cô ấy như là tăng hỏa lực này, HP này, cường độ sát thương, rồi giảm kháng sát thương của địch, tất cả cũng đều được tăng cường đáng kể khi đang đồn trú. vậy là cô ấy đúng là một chuyên gia phòng thủ đồn trú rồi. Có thể nói như vậy, nhưng mà cái điểm đặc biệt nhất của cô ấy có lẽ là kỹ năng thức tỉnh, tên là viên đạn nhiệm màu. Kỹ năng này cho phép các đòn tấn công của đơn vị bỏ qua khiên của kẻ địch theo định kỳ. Bỏ qua khiên luôn á? Đúng thế. Điều này làm cho Elif trở thành một khắc tinh cực kỳ hiệu quả đối với các đơn vị phòng thủ mà dựa nhiều vào khiên. Những đơn vị này hiện đang khá là phổ biến trong game. Cách chiêu mộ cô ấy thì cũng tương tự như Duke Barrett thôi. Cần nâng cấp một đơn vị lục quân bất kỳ lên cấp 80. Bỏ qua khiên. Đây chắc chắn là kỹ năng mà rất nhiều người chơi mong đợi để đối phó với mấy đội hình phòng thủ cứng rắn rồi. Hai sĩ quan mới này có vẻ sẽ tạo ra nhiều lựa chọn chiến thuật mới lắm đây. Chắc chắn là như vậy rồi. Sự xuất hiện của họ cùng với cái môi trường chiến đấu mới ở Hawaii nữa, hứa hẹn sẽ làm thay đổi đáng kể cái meta game hiện tại đấy. Có các cải tiến nhỏ nào đáng chú ý khác không ạ? Có một vài cái tối ưu hóa nhỏ giúp trải nghiệm người dùng tốt hơn một chút. Ví dụ như là cái giao diện quản lý sĩ quan được làm mới lại, trông dễ nhìn hơn và có thêm bộ lọc tiện lợi hơn để tìm kiếm. Một thay đổi quan trọng khác nữa là cách mở khóa sĩ quan Mulian. Giờ đây chỉ cần nâng cấp một đơn vị lục quân bất kỳ lên cấp 60 là được, thay vì phải đi hạ hầm ngầm cấp 6 như trước đây. Dễ tiếp cận hơn nhiều rồi. Đúng là những thay đổi nhỏ nhưng mà rất thiết thực. Việc quản lý sĩ quan dễ hơn thì lúc nào cũng tốt. Và cuối cùng thì họ có sửa một cái lỗi hiển thị liên quan đến hiệu ứng thiêu đốt của chiến thuật chém đầu. Vâng, vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một vòng các điểm nhấn chính của bản cập nhật 13.0 điên rồ này rồi. Tóm lại thì có vẻ như trọng tâm của bản cập nhật này là làm mới trải nghiệm chinh phạt với bản đồ Hawaii và các cơ chế độc đáo của nó này, thêm thử thách cá nhân với chế độ tấn công dữ dội và cung cấp thêm công cụ mới mạnh mẽ thông qua hai sĩ quan mới là Duke Bear và Elif Demir. Còn chuỗi sự kiện vi năng lách tách thì giữ cho không khí trong game luôn sôi động. Đúng vậy. Đây là một bản cập nhật lớn thực sự. Không chỉ thêm nội dung, mà nó còn thay đổi cả những quy tắc cốt lõi nữa. Người chơi chắc chắn sẽ cần thời gian để thử nghiệm và tìm ra những chiến thuật tối ưu cho cái môi trường mới này. Sự kết hợp giữa việc hạn chế xây dựng ở Hawaii và cái khả năng không kích, khống chế của Duke Bear chắc chắn sẽ tạo ra nhiều tình huống thú vị lắm đây. Vâng, và điều đó dẫn đến câu hỏi cuối cùng mà chúng tôi muốn để lại cho quý vị khán giả cùng suy ngẫm. Khi mà các vùng giao tranh trọng điểm ở Hawaii không cho phép xây dựng công trình phòng thủ, và chúng ta lại có một sĩ quan không quân như Duke Baird vừa gây sát thương mạnh, vừa có khả năng cầm chân và tấn công lan, liệu vai trò của không quân trong chinh phạt có trở nên quan trọng hơn bao giờ hết không? Và các chiến lược phòng không hiện tại liệu có đủ sức đối phó hay là cần phải thay đổi hoàn toàn? Xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian cùng chúng tôi phân tích sâu về bản cập nhật Warpath 13.0 này. Hẹn gặp lại trong những buổi thảo luận tiếp theo.